Tử vi chọn đời tuổi Sửu. Người tuổi Sửu sinh các năm 1949, 1961, 1973, 1985, 1997, 2009, 2021, 2033. Tam hợp với tuổi Tỵ, Dậu. Tứ hành xung với tuổi Tý, Dần, Mão. Xem bói tuổi Sửu ủng uôi tuổi Sửu bản tính cần cù, chăm chỉ, biết lo toan nên rất có tiếng nói trong gia đình. Họ có vận số nhận được phúc lộc trời ban. Tử vi tuổi Sửu giàu có hiển vinh, tiền tài đủ đầy, cuộc sống an nhàn. Lấy la số tử vi chọn đời tuổi Sửu cho thấy, quý bạn thường hay suy nghĩ nhiều và lo toan tính toán cho cả phần người khác. Điều này giúp cho ai ở bên cạnh tuổi Sửu cũng thấy tin tưởng và an tâm. Tuy vậy thì quý bạn cũng cần thả lỏng hơn, suy nghĩ tích cực để tâm trí được thảnh thơi, an nhàn.